Trước mặt bạn là một tấm bản đồ. Thay vì để xem các lục địa, lần này bạn hãy phóng to nữa cho đến khi những vùng đất như hạt cát bắt đầu hiện lên. Những quốc gia mà chỉ cần vài bước chân, bạn đã đi từ biên giới này sang biên giới khác. Nhưng điều kỳ lạ là chúng tồn tại thực sự, có lá cờ, có chính phủ, có dân cư và đôi khi còn nắm giữ những bí mật lịch sử vượt xa kích thước của chúng. Hãy bắt đầu hành trình này. Trước khi bắt đầu hành trình, hãy đặt một câu hỏi quan trọng: thế nào thì được gọi là một quốc gia? Theo luật pháp quốc tế, một quốc gia độc lập cần có lãnh thổ xác định, dù nhỏ đến mấy, vẫn phải có một diện tích đất đai cụ thể. Dân cư ổn định, một cộng đồng người sinh sống thường xuyên. Chính quyền, hệ thống quản lý có chủ quyền. Khả năng quan hệ quốc tế, có thể ký hiệp ước, thiết lập ngoại giao với các quốc gia khác. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng trên thực tế, việc một quốc gia siêu nhỏ tồn tại lại là kết quả của những ngã rẽ lịch sử, những cuộc tranh giành quyền lực hoặc thậm chí chỉ là một quyết định chính trị tình cờ. Điều thú vị hơn cả, dù nhỏ bé, họ vẫn có tiếng nói trong Liên Hợp Quốc, có hộ chiếu riêng và đôi khi còn có nền kinh tế độc nhất vô nhị khiến thế giới phải chú ý. 10. Malta. Malta nằm như một viên ngọc nhỏ giữa Địa Trung Hải, kẹp giữa Sicily của Ý và bờ biển Bắc Phi. Nhìn từ trên cao, nó chỉ là một cụm đảo đá vôi, nhưng bước chân xuống đây, bạn sẽ thấy một không gian tràn ngập dấu tích cổ đại. Địa hình của Malta là những vách đá dựng đứng, những thung lũng khô cạn, những bãi biển vàng óng dưới nắng. Khí hậu Địa Trung Hải ban cho nơi này 300 ngày nắng ấm mỗi năm, khiến Malta trở thành thiên đường cho những ai ưa thích ánh sáng. Điều đáng ngạc nhiên là một hòn đảo nhỏ bé lại cất giữ những ngôi đền cổ hơn cả kim tự tháp Ai Cập như Gentiza hay Aga Khan, xây dựng từ 3.600 năm trước công nguyên. Các khối đá khổng lồ được xếp chồng lên nhau vẫn là bí ẩn chưa có lời giải bằng cách nào cư dân nơi này, không công cụ kim loại, không động vật kéo, lại dựng nổi công trình như vậy. Ngày nay, Malta vừa là điểm đến du lịch sầm uất, vừa là trung tâm tài chính biển. Nhưng cái bóng của sự khan hiếm nước ngọt vẫn lơ lửng. Quốc gia này phụ thuộc vào nhà máy khử mặn để tồn tại, và nếu một ngày năng lượng cạn kiệt, cuộc sống của người dân sẽ trở nên mong manh hơn bao giờ hết. 9. Maldives. Bay xuống Ấn Độ Dương, bạn gặp Maldives, quốc gia trải dài trên hơn 1.000 hòn đảo san hô, nhìn từ vệ tinh chẳng khác gì một chuỗi ngọc xanh nổi trên đại dương. Cái đẹp của Maldives là sự mong manh. Độ cao trung bình chỉ khoảng 1,5 mét trên mực nước biển, nghĩa là chỉ một cơn sóng lớn hoặc mực nước biển dâng thêm, toàn bộ lãnh thổ có thể biến mất. Khí hậu nơi đây nóng ẩm quanh năm, gió mùa mang mưa và đôi khi cả bão dữ. Đất đai gần như không thể trồng trọt nên cuộc sống gắn liền với biển, cá ngừ, rạn san hô, du lịch nghỉ dưỡng. Nhưng sự giàu có từ du lịch cũng đi kèm rủi ro, hệ sinh thái, san hô bị đe dọa nghiêm trọng. Ít ai biết, chính phủ Maldives từng tổ chức một cuộc họp nội các dưới đáy biển để cảnh báo thế giới về biến đổi khí hậu. Hình ảnh các bộ trưởng mặc đồ lặn, ký văn bản giữa đàn cá bơi quanh trở thành biểu tượng cho lời kêu cứu của một đất nước đứng trước nguy cơ bị nuốt chửng. 8. Saint Kitts and Nevis. Ở vùng Caribe có một quốc gia hai hòn đảo, Saint Kitts và Nevis, nhỏ đến mức nếu bạn chạy xe một vòng quanh đảo chỉ mất chưa đầy 1 giờ. Nhưng đừng để sự nhỏ bé đánh lừa. Đây từng là nơi tranh giành quyết liệt giữa người Anh và người Pháp trong thời kỳ thuộc địa bởi đất trồng mía đường màu mỡ của nó. Địa hình ở đây là núi lửa, rừng mưa và bãi cát trắng. Trên Nevis, bạn có thể leo lên ngọn núi lửa đã tắt và nhìn toàn cảnh Caribe lấp lánh dưới nắng. Khí hậu nhiệt đới mang đến những mùa mưa ẩm ướt và mùa khô nắng cháy. Hệ sinh thái biển phong phú với rạn san hô và cá nhiệt đới, nhưng thiên nhiên cũng ẩn chứa mối nguy. Bão Caribe thường xuyên quét qua, khiến đảo nhỏ phải gồng mình chống chọi. Điều thú vị là Saint Kitts and Nevis sở hữu một trong những chương trình bán quốc tịch lâu đời nhất thế giới. Bạn chỉ cần đầu tư một khoản tiền vào đất nước này là có thể trở thành công dân. Một quốc gia bé nhỏ nhưng lại mở ra cho nhiều người cánh cửa thứ hai để trở thành công dân toàn cầu. 7. Marshall Islands. Di chuyển sang Thái Bình Dương, ta bắt gặp quần đảo Marshall. Chúng trải rộng trên một khu vực biển mênh mông, nhưng diện tích đất liền thì chỉ là những dải cát san hô mỏng manh. Điều kiện sống khắc nghiệt, nóng, ẩm, thường xuyên bị bão và nguồn nước ngọt khan hiếm. Điều bí ẩn nhất ở đây không nằm ở thiên nhiên mà ở quá khứ. Quần đảo Marshall từng là nơi Mỹ tiến hành hàng chục vụ thử hạt nhân, trong đó có bom khinh khí Castle Bravo khủng khiếp năm 1954.
sức công phá mạnh gấp nghìn lần quả bom ném xuống Hiroshima, để lại hậu quả phóng xạ kéo dài nhiều thế hệ. Ngày nay, bên dưới vẻ đẹp của biển xanh và san hô vẫn còn những vùng đất bị bỏ hoang vì nhiễm phóng xạ. Cư dân phải đối diện với nỗi lo kép vừa là nước biển dâng, vừa là di sản độc hại từ những thí nghiệm nhân loại từng tiến hành. Một đất nước nhỏ nhưng chứa trong nó những bài học lớn về tham vọng và hậu quả. 6. Liechtenstein. Trở lại châu Âu, giữa Thụy Sĩ và Áo có một vương quốc nhỏ bé tên Liechtenstein. Đứng từ một ngọn đồi, bạn gần như có thể nhìn thấy toàn bộ đất nước, những ngôi làng nằm nép bên sườn núi Áp, những cánh đồng xanh mướt, lâu đài Vadu cổ kính trấn giữ thung lũng. Khí hậu nơi đây ôn hòa, mùa đông tuyết phủ, mùa hè dịu mát. Nhưng điều khiến Liechtenstein nổi bật không phải cảnh quan mà là sự giàu có. Dù chỉ hơn 160 km², quốc gia này có thu nhập bình quân thuộc hàng cao nhất thế giới nhờ hệ thống ngân hàng và công nghiệp công nghệ cao. Một bí mật ít người biết, Liechtenstein từng cho thuê quân đội của mình. Trong thế kỷ 19, đội quân nhỏ bé này tham gia chiến tranh theo hợp đồng và có lần ra trận 80 người, nhưng khi trở về thì 81 người vì trên đường họ kết nạp thêm một người bạn mới. Tinh thần hài hước ấy vẫn phản chiếu tính cách thoải mái của người dân quốc gia tí hon này. 5. San Marino. Giữa nước Ý rộng lớn, bạn sẽ tìm thấy San Marino, quốc gia lâu đời nhất châu Âu vẫn còn tồn tại. Nằm trên sườn núi Titano, San Marino giống như một pháo đài kiên cố nhìn xuống đồng bằng Emilia-Romagna. Khí hậu nơi đây ôn hòa địa Trung Hải, mùa đông se lạnh, mùa hè nắng ấm. Lâu đài đá, tháp canh và những bức tường thành cổ tạo cảm giác như bạn lạc vào thời Trung Cổ. Điều phi thường là San Marino đã giữ được độc lập suốt hàng thế kỷ dù bị bao vây bởi Ý. Trong suốt Thế chiến II, San Marino tuyên bố trung lập nhưng lại từng che giấu hàng chục ngàn người tị nạn ngay trong lãnh thổ nhỏ bé của mình. Đó là minh chứng rằng một quốc gia không cần to lớn để tạo nên tầm vóc đạo đức. 4. Tuvalu. Ở giữa Thái Bình Dương, Tuvalu hiện lên như một chuỗi đảo san hô mỏng manh. Với diện tích chưa đến 30 km², đây là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương nhất trước biến đổi khí hậu. Độ cao trung bình chỉ 2 mét so với mực nước biển, nên mỗi cơn thủy triều lớn cũng đủ để nhấn chìm nhiều khu vực. Người dân sống chủ yếu bằng đánh cá và viện trợ quốc tế. Nhưng điều đặc biệt, Tuvalu sở hữu tên miền quốc gia. TV vô tình trở thành nguồn thu béo bở khi các đài truyền hình khắp thế giới trả tiền để sử dụng. Ít ai biết, Tuvalu từng tính đến việc di rời cả quốc gia sang New Zealand hoặc Fiji nếu nước biển dâng không thể kiểm soát. Hình ảnh một dân tộc mất quê hương nhưng vẫn giữ lá cờ của mình trở thành viễn cảnh đau lòng, nhắc nhở thế giới về sự mong manh của những hạt cát trên đại dương. 3. Nauru. Một hòn đảo nhỏ xíu ở Thái Bình Dương, Nauru từng được mệnh danh là hòn đảo giàu nhất thế giới nhờ mỏ phân chim phốt phát khổng lồ. Trong những năm 1970, thu nhập bình quân của người dân cao ngất ngưởng, cuộc sống xa hoa đến mức họ không cần làm việc, nhập khẩu mọi thứ. Nhưng tài nguyên không kéo dài mãi, chỉ vài thập kỷ, phốt phát cạn kiệt, đất đai bị khai thác đến cằn cỗi. Ngày nay, Nauru phải đối mặt với tỷ lệ béo phì và tiểu đường cao nhất thế giới bởi lối sống phụ thuộc vào thực phẩm nhập khẩu chế biến sẵn. Bạn có biết Nauru có một nhà tù từng dùng để giam giữ người tị nạn thay cho Úc trong một thỏa thuận gây nhiều tranh cãi? Một quốc gia nhỏ bé nhưng lại trở thành điểm nóng chính trị quốc tế, đó là nghịch lý của Nauru. Hay Monaco. Nằm bên bờ địa Trung Hải, Monaco là quốc gia của sự hào nhoáng. Diện tích chỉ hơn 2 km² nhưng lại dày đặc sòng bạc, du thuyền, siêu xe và những tòa tháp sang trọng. Người ta gọi đây là sân chơi của giới siêu giàu. Khí hậu nắng ấm quanh năm, địa hình là bờ biển xanh kề sát núi đá, tạo nên khung cảnh hoàn hảo cho Grand Prix Monaco, giải đua xe danh giá nhất thế giới. Một điều thú vị của Monaco là không thu thuế thu nhập cá nhân. Chính điều đó biến nơi này thành thiên đường thuế thu hút giới tài phiệt toàn cầu. Nhưng đằng sau sự lấp lánh, Monaco cũng đối mặt với áp lực chật chội, mỗi mét vuông đất ở đây có giá đắt đỏ bậc nhất hành tinh. 1. Vatican City. Và cuối cùng, hạt cát nhỏ nhất trên bản đồ Vatican City. Diện tích chỉ 0,44 km², nhưng nơi đây lại là trung tâm tinh thần của hơn 1,3 tỷ tín đồ Công giáo toàn cầu. Nằm lọt thỏm trong Rome, Vatican như một thế giới riêng biệt, quảng trường Thánh Phêrô rộng lớn, nhà nguyện Sistine với trần vẽ của Michelangelo, những kho tàng nghệ thuật
và tài liệu cổ chất đầy trong Thư viện Vatican. Điều bí ẩn nhất chính là kho lưu trữ mật Vatican, nơi chứa hàng triệu tài liệu lịch sử mà phần lớn chưa từng được công bố. Người ta đồn rằng bên trong có những bí mật có thể làm thay đổi cách nhân loại hiểu về lịch sử. Vatican không có quân đội hùng mạnh, chỉ có đội vệ binh Thụy Sĩ với trang phục màu sắc sặc sỡ. Khi nhìn lại, bạn sẽ thấy thế giới không chỉ đáng kinh ngạc bởi những cường quốc rộng lớn mà còn bởi những mảnh ghép nhỏ bé nhưng giàu ý nghĩa. Chúng giống như những nốt nhạc ngắn trong một bản giao hưởng tưởng như dễ bỏ qua nhưng lại làm nên chiều sâu cho toàn bộ giai điệu. Và có lẽ chính sự đối lập ấy mới làm nên vẻ đẹp của trái đất rộng lớn mà vẫn tinh tế, vĩ đại nhưng vẫn đầy khiêm nhường. Nếu chỉ được chọn một quốc gia nhỏ bé để đặt chân đầu tiên, bạn sẽ chọn nơi nào? Bạn nghĩ trong vòng 100 năm tới, quốc gia nào trong danh sách này có nguy cơ biến mất trước tiên? Và nếu có cơ hội sống một tháng ở Monaco, giàu có hay Tuvalu mong manh, bạn sẽ chọn trải nghiệm nào?